Tháng 5 năm 2012, Phùng Thiệu Phong công khai mối quan hệ với Nini trên Weibo. Khi đó, anh viết, nếu cô ấy muốn kết hôn, tôi sẽ cưới cô ấy ngay lập tức. Nếu chúng tôi chia tay, tôi sẽ đổi tên ngược lại. 3 năm sau, người quản lý của anh xác nhận rằng cả hai đã chia tay trong hòa bình. Tuy nhiên, tên họ không thay đổi, câu chuyện tình cảm trong làng giải trí vẫn tiếp diễn. Phùng Thiệu Phong, sinh năm 1978, tốt nghiệp Học viện Sân khấu Thượng Hải. Anh ra mắt sớm, sở hữu gương mặt điển trai, nói năng chậm rãi, thường được miêu tả là thẳng thắn. Đây là một hình tượng hiếm có trong làng giải trí. Anh vào vai hoàng tử, tướng quân và những người yêu tận tụy, thường thể hiện những nhân vật sâu sắc, yêu thương và trung thành. Ngoài đời, tên anh thường xuyên xuất hiện trong danh sách bạn gái tin đồn, từ Su Chiwen, Miu Liu và Ho Xian, đến Adian, Yang Mi và Nini, rồi đến Lin Yun, Victoria Song và B Hayden. Truyền thông đã tổng hợp một danh sách các mối quan hệ tin đồn của anh, bắt đầu từ 8 và kết thúc ở con số 10, nhưng số lượng các mối quan hệ mà anh ấy công khai thừa nhận rất ít. Hình ảnh đứng đắn là ấn tượng đầu tiên của anh ấy với thế giới bên ngoài. Học vấn bài bản, sự nghiệp ổn định và gia thế của anh ấy được nhắc đi nhắc lại nhiều lần. Khoảng năm 2011, tin đồn lan truyền trong giới giải trí rằng tài sản gia đình anh ấy lên tới gần 1 tỷ nhân dân tệ, và anh ấy được cư dân mạng bình chọn là người thừa kế giàu có đời thứ 2 đáng mơ ước nhất để kết hôn. Các bài báo thường đăng tải cảnh một chiếc Ferrari màu đỏ trị giá khoảng 8 triệu nhân dân tệ đậu trước biệt thự của anh ấy, đăng ký dưới tên cha anh ấy. Sự tương phản giữa chiếc xe sang trọng và khuôn mặt giản dị của anh ấy rất rõ rệt. Anh ấy đã phủ nhận điều này, nói rằng cha anh ấy là người bình thường và anh ấy đi xe máy đến trường. Tuy nhiên, lời phủ nhận không chấm dứt được những lời đồn thổi. Trong ngành giải trí, những lời đồn thổi thường ăn sâu hơn những lời tuyên bố. Bước ngoặt thực sự đến vào ngày 16 tháng 10 năm 2018. Đó là ngày sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh, và cả hai đồng thời đăng tải giấy chứng nhận kết hôn, khiến Weibo bị sập. Trước đó, họ đã hợp tác trong Tôn Ngộ 03 và Mệnh Danh Minh Lan, khẳng định mối tình lãng mạn trên màn ảnh của họ. Một nam diễn viên Thượng Hải được đồn đoán xuất thân từ gia đình giàu có, và một nữ diễn viên vươn lên từ hoàn cảnh khiêm tốn ở vùng nông thôn Hà Bắc. Tin đồn về chiếc Ferrari đỏ trái ngược hoàn toàn với xuất thân bình dị của anh, được miêu tả là người có đôi bàn tay bóc vỏ ngô. Đây là kiểu câu chuyện dựa trên giai cấp mà khán giả thích xem. Kết hôn và sinh con. 3 năm sau, vào ngày 23 tháng 4 năm 2021, cả hai hãng phim của hai bên đều đưa ra tuyên bố thông báo về việc chia tay trong hòa bình và cùng nhau nuôi con. Không có những lời lẽ công kích công khai, không có thông tin rò rỉ, không có tranh chấp tài sản rắc rối. Một sự chia tay êm đẹp hiếm hoi trong ngành giải trí. Cuối cùng, hôn nhân của người nổi tiếng không bao giờ chỉ là về cảm xúc của hai người. Chúng là về việc tạo ra lượt xem, hợp đồng thương mại và hình ảnh trước công chúng. Lịch sử tình ái của Phùng Thiệu Phong được khuếch đại không phải vì số lượng, mà vì tốc độ. Anh ấy đã nhiều lần phải lòng trên phim trường, với những mối quan hệ mập mờ trong quá trình hợp tác trở nên mãnh liệt hơn trong các chương trình truyền hình, và nguội lạnh sau đó. Điều này không phải là xa lạ trong ngành, việc quảng bá phim truyền hình cần nguồn năng lượng cảm xúc tương tác ngoài đời thực hiệu quả hơn nhiều so với áp phích. Khán giả trả giá trên màn ảnh và cũng đặt cược vào họ ngoài đời thực. Một số cảm xúc là chân thật, một số chỉ đơn giản là chạy theo xu hướng. Ranh giới hiếm khi được nêu rõ ràng. Mối quan hệ của anh với Nini là một trong những khoảnh khắc hiếm hoi được chú ý. Anh bày tỏ tình yêu trên Weibo, nắm tay trên sân khấu, thậm chí còn hợp tác trong một bộ phim. Sau khi chia tay, người quản lý của anh chỉ nói rằng đó là một kết thúc trong hòa bình, một kết luận rõ ràng và dứt khoát. Với Dương Mộng, anh thừa nhận trên một chương trình rằng anh có tình cảm với cô ấy, nhưng không thừa nhận mối quan hệ. Với Lâm Vân, họ bị chụp ảnh nắm tay, đi du lịch cùng nhau, và dường như sống chung, nhưng anh không phản hồi. Thời gian đã làm dịu bớt tin tức. Với Quách Bi Inh, họ bị chụp ảnh cùng nhau đón Tết Nguyên đán, và anh giải thích rằng đó chỉ là lời mời ăn tối. Anh hiếm khi để mọi chuyện vượt khỏi tầm kiểm soát. Quan trọng hơn, anh chưa bao giờ công khai chỉ trích người yêu cũ. Đó là một kỹ năng. Bắt đầu từ năm 2024, anh bị chụp ảnh nắm tay, đi mua sắm và ăn tối với những phụ nữ sinh năm 90 không hoạt động trong ngành giải trí. Không có thông báo chính thức, không có tuyên bố nào gây xôn xao dư luận. Năm 2025, tin đồn lan truyền rằng anh đã kết hôn chóng vánh với một bạn diễn, điều mà anh đã phủ nhận. Anh bắt đầu siết chặt kiểm soát đời tư của mình. Sau khi ly hôn, sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh tiếp tục thăng tiến, với nhiều vai chính và các hợp đồng quảng cáo ngày càng tăng. Đôi bàn tay bóc vỏ bắp của cô được truyền thông miêu tả nhiều lần, tượng trưng cho sự chăm chỉ và tự chủ. Sự tương phản lại được tạo ra, một nam diễn viên được đồn đoán có gia thế giàu có, và một nữ diễn viên đã vực dậy sự nghiệp bằng chính nỗ lực của mình. Trên thực tế, tiền bạc và sự chăm chỉ không bao giờ đối lập nhau. Luật chơi trong ngành giải trí thậm chí còn đơn giản hơn.
Giá trị của một diễn viên được quyết định bởi công việc, hình ảnh trước công chúng và thành công thương mại. Hôn nhân có thể là một lợi thế, hoặc cũng có thể là một biến số. Thất bại trong đầu tư dẫn đến thua lỗ. Phùng Thiệu Phong từng sở hữu cổ phần trong hãng phim Lego Pictures và các đánh giá sau này cho thấy khoản lỗ gần 7 triệu nhân dân tệ. Xe hơi hạng sang và cổ phiếu không phải là tài sản vĩnh cửu. Cái thực sự ổn định là sự hiện diện bền vững và khả năng thay thế. Ông chưa từng có tên trong danh sách những người giàu nhất thế giới, cũng chưa từng rút khỏi thị trường. Công việc của ông luôn ổn định và sự nổi tiếng của ông vẫn vững chắc. Dạo này, người ta thường thấy ông đưa đón con cái. Trong một cuộc phỏng vấn năm 2024, ông nói rằng mối quan hệ tốt giữa cha mẹ và con cái là chìa khóa thành công. Phát biểu này không mang tính cảm tính, mà rất có suy xét. Sự nghiệp của Phùng Thiệu Phong đã đạt đến một tầm cao mới, một dịp thực sự vui mừng. Hai người từng là một cặp đôi yêu nhau thắm thiết trong làng giải trí. Ngay cả sau khi ly hôn, họ cũng không bao giờ coi nhau như kẻ thù. Sau khi chia tay, cả hai đều tỏa sáng rực rỡ trong lĩnh vực của mình. Tuy nhiên, suốt 5 năm, không ai trong số họ tìm được nửa kia của mình. Chao Lia-in không bao giờ ngờ rằng 5 năm sau khi ly hôn, Phùng Thiệu Phong, giờ đã gần 50 tuổi, lại thông báo tin vui. Ngày xưa, In Bao và ông Phân thực sự là một cặp đôi mẫu mực trong ngành. Ai nhìn thấy hay nghe về mối quan hệ của họ cũng đều nói rằng họ là một cặp đôi hoàn hảo. Thành tựu của họ cũng rất rõ ràng, họ yêu nhau khi cùng đóng phim. Dù sao thì, nhiều cặp đôi trong ngành gặp gỡ, tìm hiểu nhau và yêu nhau khi làm việc trên phim trường. Hai người gặp nhau khi quay một dự án, trong đó họ đóng vai những nhân vật có mối quan hệ lãng mạn. Không ai ngờ tình cảm của họ lại tiến xa hơn ngoài đời thực. Ban đầu, họ không công khai mối quan hệ của mình. Tuy nhiên, các phương tiện truyền thông đã chụp được những bức ảnh họ có những hành động thân mật và đăng tải lên mạng, làm dấy lên nhiều đồn đoán về một mối quan hệ tình cảm. Những đồn đoán này nhanh chóng lắng xuống, sau sự việc đó, không còn tin đồn nào khác xuất hiện. Rồi sau một thời gian khá dài, họ lại bị chụp ảnh và quay phim cùng nhau khi vào và ra khỏi khách sạn, hoặc mặc trang phục giống nhau. Lúc này, mối quan hệ của họ được công chúng chấp nhận rộng rãi. Mặc dù họ chưa bao giờ chính thức công khai mối quan hệ, nhưng sự chú ý liên tục của truyền thông khiến họ khó lòng phủ nhận. Ngay cả khi có bằng chứng xác thực và hình ảnh minh chứng, họ cũng không công khai thừa nhận. Có lẽ điều này xuất phát từ những đấu tranh nội tâm của chính họ. Dù trên màn ảnh hay ngoài đời thực, cả hai đều thể hiện những hành động rất thân mật được nhiều người chụp lại và đăng tải lên mạng. Tuy nhiên, cả hai đều không xác nhận mối quan hệ của mình cho đến 2 năm sau khi tin đồn bắt đầu lan truyền. Người hâm mộ và cư dân mạng đều biết rõ về mối quan hệ của họ. Xét cho cùng, tin đồn đã lan truyền suốt 2 năm, và ngay cả khi chúng không đúng sự thật, họ cũng nên làm rõ mọi chuyện để tránh ảnh hưởng đến mối quan hệ trong tương lai. Nhưng họ đã không làm vậy, và công chúng đã có thiện cảm với họ từ trước. Khi họ chính thức công khai mối quan hệ, điều đó đã khiến mọi người bất ngờ. Thay vì theo thông lệ là công khai mối quan hệ trước, họ đã trực tiếp đăng tải giấy chứng nhận kết hôn. Tuy nhiên, tin tức này không được mọi người coi là chuyện lớn, vì ai cũng biết họ đang yêu nhau. Sau đó, vào ngày đầu tiên của năm sau, ông Phân thông báo tin vui về việc Triệu Lệ Dĩnh mang thai. Vài tháng sau, cô sinh một cậu con trai đáng yêu, Tương Tương. Cặp đôi rất hạnh phúc sau khi kết hôn, và với con trai của mình, họ không vướng phải nhiều scandal trong giới giải trí. Họ được coi là một cặp đôi mẫu mực. Tuy nhiên, hạnh phúc của họ không kéo dài. Năm 2021, họ đột ngột tuyên bố ly hôn. Thành thật mà nói, tin tức này là một cú sốc lớn đối với người hâm mộ của họ. Khi thông báo được đưa ra, có thể nói rằng phần lớn cư dân mạng đã bàn tán về nó. Mặc dù đã ly hôn, mối quan hệ của họ vẫn tốt đẹp. Dù trong giới giải trí hay ngoài đời thực, nhiều cặp đôi chọn cách cắt đứt mọi liên lạc sau khi chia tay. Nhưng hai người này lại làm điều hoàn toàn ngược lại. Suy cho cùng, họ có chung một cậu con trai. Bất kể ai được quyền nuôi con, người kia đều có thể gặp con bất cứ lúc nào. Vì vậy, mối quan hệ của họ có thể được mô tả là không thể tách rời. Tôi nhớ có lần khi Triệu Lệ Dĩnh đang quay chương trình truyền hình thực tế, cô ấy gọi cho ông Phong để hỏi con trai đang ở đâu và muốn gọi video cho ông. Ông Phong là người bắt máy trước. Tuy nhiên, khi biết người gọi là chồng cũ, cô ấy đã gọi ông ấy một cách hào phóng là anh Phong. Cách xưng hô đơn giản này cho thấy mối quan hệ của họ rất tốt ngay cả khi họ không còn sống chung. Giờ đây, 5 năm sau khi ly hôn, Phong Thiệu Phong đã chính thức thông báo tin vui. Kể từ khi chia tay, cả hai đều tỏa sáng rực rỡ trong lĩnh vực của mình. Xét cho cùng, họ ở những cấp độ khác nhau và có những vòng tròn quan hệ riêng. Mặc dù cả hai đều hoạt động trong ngành giải trí, nhưng họ không cùng lĩnh vực. Mới đây, anh Phong chính thức thông báo tin vui, và mọi người đã chân thành chúc mừng anh. Tin tức đến từ thông báo của anh trên mạng xã hội rằng anh đã chính thức tham gia dàn diễn viên của Pegasus 3. Ai cũng biết bộ phim này vô cùng nổi tiếng trong dịp Tết Nguyên đán năm nay, với rất nhiều người chọn xem phim vào ngày đầu tiên của năm mới âm lịch. Giờ đây, việc anh Phong chính thức tham gia bộ phim là điều khá ấn tượng khi mà rating hiện tại của bộ phim đang rất cao.
thậm chí vượt qua cả 2 phần trước đó.